Kính chào bà con và anh chị đang theo dõi kênh Miệt vườn Tây Nam. Sau khi duy trì ổn định trong nhiều ngày trước đó, thị trường hồ tiêu đã bất ngờ xuất hiện nhịp điều chỉnh nhẹ vào chiều hôm qua, khiến nhiều bà con đặc biệt quan tâm liệu đây chỉ là biến động ngắn hạn hay là tín hiệu cho xu hướng mới của thị trường. Trong bản tin sáng ngày 25 tháng 3 năm 2026, kênh xin gửi đến bà con những thông tin cập nhật mới nhất về giá hồ tiêu trong nước, giá tiêu xuất khẩu của Việt Nam và diễn biến thị trường thế giới, nhằm giúp bà con có thêm cơ sở tham khảo trước khi quyết định bán ra. Dưới góc nhìn chuyên gia nông nghiệp, diễn biến giá hồ tiêu trong phiên giao dịch chiều ngày 24 tháng 3 năm 2026 cho thấy thị trường đang xuất hiện nhịp điều chỉnh nhẹ sau giai đoạn duy trì ổn định trong nhiều ngày trước đó. Mức giảm khoảng 1.000 đồng trên ký tuy không lớn, nhưng phản ánh tâm lý thận trọng của cả bên thu mua lẫn người bán trong bối cảnh thị trường đang chờ thêm tín hiệu rõ ràng hơn từ nhu cầu xuất khẩu. Điểm đáng chú ý là sự điều chỉnh lần này chủ yếu diễn ra tại thị trường nội địa, trong khi giá hồ tiêu xuất khẩu của Việt Nam vẫn duy trì trạng thái đi ngang trong khoảng 2 đến 3 tuần gần đây. Điều này cho thấy hoạt động giao dịch quốc tế hiện vẫn tương đối ổn định, chưa xuất hiện biến động mạnh về đơn hàng hoặc nhu cầu nhập khẩu từ các thị trường lớn. Khi giá xuất khẩu chưa thay đổi đáng kể, thị trường trong nước thường sẽ xuất hiện các nhịp điều chỉnh mang tính ngắn hạn nhằm cân bằng cung cầu thực tế. Tại một số khu vực, mức giá thu mua thực tế từ thương lái đang thấp hơn giá tham khảo thị trường khoảng 1.000 đến 2.000 đồng trên ký. Khoản chênh lệch này phản ánh sự khác biệt về chất lượng hàng hóa, độ ẩm, cũng như chi phí vận chuyển và nhu cầu thu mua tại từng kho. Đây là hiện tượng thường xuất hiện trong giai đoạn thị trường đang bước vào trạng thái tích lũy, khi các đơn vị thu mua có xu hướng điều chỉnh biên độ giá để kiểm soát rủi ro trước những biến động có thể xảy ra trong thời gian tới. Trên thị trường thế giới, giá hồ tiêu vẫn duy trì ở mức tương đối cao và chưa ghi nhận thay đổi mới. Giá tiêu đen Indonesia hiện ở mức 6.994 đô la trên tấn, tiêu trắng Indonesia đạt 9.260 đô la trên tấn. Tại Brazil, giá tiêu đen đang dao động quanh mức 6.500 đô la trên tấn, trong khi Malaysia duy trì mức 9.100 đô la trên tấn đối với tiêu đen và 12.100 đô la trên tấn đối với tiêu trắng. Việc mặt bằng giá thế giới chưa suy giảm cho thấy nguồn cung toàn cầu vẫn chưa có dấu hiệu dư thừa mạnh, qua đó tiếp tục hỗ trợ tâm lý thị trường trong trung hạn. Đối với giá tiêu xuất khẩu của Việt Nam, tiêu đen loại 500g trên lít đang duy trì mức 6.300 đô la trên tấn, loại 550g trên lít ở mức 6.400 đô la trên tấn, trong khi tiêu trắng đạt 9.050 đô la trên tấn. Việc giá xuất khẩu giữ ổn định trong nhiều tuần liên tiếp cho thấy hoạt động giao thương quốc tế vẫn đang được duy trì đều đặn, chưa xuất hiện tín hiệu suy giảm mạnh về nhu cầu tiêu thụ. Ở thị trường trong nước, mặt bằng giá hồ tiêu hiện dao động phổ biến từ 139.000 đến 142.000 đồng trên ký tùy từng khu vực. Đắk Lắk ghi nhận mức giá từ 140 đến 142.000 đồng trên ký, Đắk Nông từ 140 đến 141.000 đồng trên ký, Gia Lai và Kon Tum duy trì quanh mức 139 đến 140.000 đồng trên ký. Các khu vực Đồng Nai, Lâm Đồng, Bình Phước và Bình Dương hiện dao động từ 141 đến 142.000 đồng trên ký, trong khi Bà Rịa Vũng Tàu giữ mức 142.000 đồng trên ký. Phú Quốc hiện ghi nhận mức khoảng 139.000 đồng trên ký. Nhìn tổng thể, đợt giảm nhẹ trong phiên chiều không làm thay đổi xu hướng chung của thị trường trong ngắn hạn, mà chủ yếu phản ánh sự điều chỉnh kỹ thuật sau giai đoạn giá duy trì ở vùng cao. Khi thị trường chưa xuất hiện yếu tố đột biến về cung cầu, việc giá dao động trong biên độ hẹp là diễn biến bình thường, giúp hình thành mặt bằng giá ổn định hơn trước khi bước vào chu kỳ biến động mới. Trong bối cảnh hiện tại, nhiều khả năng thị trường sẽ tiếp tục vận động trong trạng thái thận trọng, khi các doanh nghiệp xuất khẩu vẫn đang theo dõi diễn biến nhu cầu từ các thị trường nhập khẩu lớn. Nếu nhu cầu thu mua cải thiện trong thời gian tới, mặt bằng giá trong nước có thể được củng cố trở lại. Ngược lại, nếu lực bán tăng mạnh trong ngắn hạn, giá có thể tiếp tục xuất hiện các nhịp điều chỉnh nhỏ mang tính tạm thời. Do đó, bà con nên tiếp tục theo dõi sát diễn biến thị trường, đồng thời cân nhắc thời điểm bán phù hợp dựa trên nhu cầu tài chính và kế hoạch sản xuất của từng hộ. Việc chủ động quản lý chất lượng sản phẩm, kiểm soát chi phí và lựa chọn thời điểm giao dịch hợp lý sẽ giúp nâng cao hiệu quả kinh tế trong bối cảnh thị trường còn nhiều yếu tố cần quan sát thêm. Nhìn chung, thị trường hồ tiêu vẫn đang trong giai đoạn tích lũy sau chu kỳ tăng trước đó. Mặc dù xuất hiện nhịp điều chỉnh nhẹ trong ngắn hạn, nên giá hiện tại vẫn được đánh giá là tương đối tích cực so với nhiều giai đoạn trước, tạo cơ sở để kỳ vọng thị trường có thể ổn định và từng bước cải thiện khi nhu cầu xuất khẩu có tín hiệu khởi sắc hơn trong thời gian tới. Sau đây em xin cập nhật chi tiết giá thu mua hồ tiêu trên thị trường thế giới, thị trường xuất khẩu của Việt Nam và thị trường trong nước tại một số kho của các khu vực trọng điểm để bà con mình tham khảo, đi đến quyết định giá bán cho vườn hồ tiêu của nhà mình nhé. Giá hồ tiêu thế giới.
Indonesia. Tiêu đen, 6.994 đô la trên tấn. Tiêu trắng, 9.260 đô la trên tấn. Brazil. Tiêu đen, 6.500 đô la trên tấn. Malaysia. Tiêu đen, 9.100 đô la trên tấn. Tiêu trắng, 12.100 đô la trên tấn. Giá tiêu thế giới nhìn chung chưa có biến động mới và vẫn duy trì ở mức cao. Giá hồ tiêu xuất khẩu của Việt Nam. Tiêu đen 500g trên lít, 6.300 đô la trên tấn. Tiêu đen 550g trên lít, 6.400 đô la trên tấn. Tiêu trắng, 9.050 đô la trên tấn. Giá tiêu xuất khẩu tiếp tục đi ngang trong khoảng 2 đến 3 tuần gần đây. Giá hồ tiêu trong nước tại các khu vực. Đắk Lắk, 140.000 đến 142.000 đồng trên ký. Đắk Nông, 140.000 đến 141.000 đồng trên ký. Gia Lai, 139.000 đến 140.000 đồng trên ký. Phú Yên, 139.000 đến 140.000 đồng trên ký. Kon Tum, 139.000 đến 140.000 đồng trên ký. Đồng Nai, 141.000 đến 142.000 đồng trên ký. Lâm Đồng, 141.000 đến 142.000 đồng trên ký. Bình Phước, 141.000 đến 142.000 đồng trên ký. Bà Rịa Vũng Tàu, 142.000 đồng trên ký. Bình Dương, 142.000 đồng trên ký. Phú Quốc, 139.000 đồng trên ký. Lưu ý, một số kho thu mua thực tế có thể thấp hơn thị trường khoảng 1.000 đến 2.000 đồng trên ký tùy thời điểm. Nhìn chung, thị trường hồ tiêu đang xuất hiện nhịp điều chỉnh nhẹ sau giai đoạn duy trì ổn định ở vùng giá cao. Đây có thể là bước vận động mang tính cân bằng cung cầu trong ngắn hạn trước khi thị trường hình thành xu hướng rõ ràng hơn trong thời gian tới. Kênh Miệt Vườn Tây Nam sẽ tiếp tục cập nhật nhanh chóng những thông tin mới nhất về giá nông sản mỗi ngày để bà con thuận tiện theo dõi và chủ động trong kế hoạch bán hàng. Cảm ơn bà con và anh chị đã luôn tin tưởng và đồng hành cùng kênh. Kính chúc bà con nhiều sức khỏe, mùa vụ thuận lợi và hy vọng giá hồ tiêu sẽ sớm có tín hiệu tích cực hơn trong thời gian tới. Hẹn gặp lại bà con trong bản tin tiếp theo.